Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi 30 trong chuỗi hướng dẫn của mình. Buổi 30 này mình vẫn sẽ tiếp tục nói về vật liệu trong Enscape 4.1. Và buổi 30 này thì mình sẽ nói về vật liệu Clear Coat, là vật liệu mô phỏng sơn xe, và vật liệu phát sáng. Buổi hôm nay thì mình sẽ nói về hai loại vật liệu này. Thì đầu tiên thì mình sẽ nói về vật liệu sơn xe trước. Ở đây mình có một cái model là một chiếc xe, nhìn cũng rất là đẹp. Chiếc xe dạng cổ điển nhìn cũng rất là đẹp. Mình tải ở trên mạng về. Thì vật liệu của cái vỏ xe này, cái chính này là màu mận đỏ. Cái thông số ở dưới đây là mình chưa có làm gì nha. Khi bạn chọn qua cái vật liệu mô phỏng sơn xe này thì nó sẽ bỏ đi cái tính năng trong suốt của vật liệu, transparency. Thì để làm cái vật liệu sơn xe trong Enscape 4.1 thì nó có hai dạng. Một dạng là bạn cho mình mô phỏng cái vật liệu này. Nó có một cái điểm hay ở chỗ này nè. Nó khác những vật liệu sơn mình thiết lập kia đơn thuần, có nghĩa là trên cùng một cái diện, nếu như chúng ta thiết lập cái loại vật liệu này thì những cái vùng nó sẽ có những cái ánh sáng nó khác màu nhau. Chỗ đậm, chỗ nhạt, rồi nó đổi màu, con dạng như đổi màu. Nó đổi màu. Bạn nhìn tổng thể xe rồi thấy không? Chỗ đậm, chỗ nhạt. Cái này là cái hay, nó mô phỏng gần giống với cái vật liệu sơn xe ngoài thực tế. Nó nói ở trên trang chủ nó có kêu là nó là một loại phủ một cái vật liệu trong suốt trên cái bề mặt của thân xe. Thì mình hiểu nôm na như vậy. Thì mình cứ cho là cái vật liệu của cái vỏ xe này nè, bằng nhựa hay là bằng kim loại. Ví dụ như mình xác định bằng nhựa trước đi. Nếu vỏ xe bằng nhựa, bây giờ chúng ta cho nó bóng đi. Chứ xe thì cũng có nhám, nhưng mà ít. Nhưng mà mình cho nó bóng trước. Thì cái hai mát này bạn bỏ qua đi. Vật liệu bề mặt của thân xe lúc nào nó cũng nhẵn cả, không có gồ ghề nữa. Cái reflection này nè, thì nếu mà chúng ta cho vật liệu nhựa đi, màu bóng này, chúng ta kéo cái này về không luôn, bóng hoàn toàn. Bóng hoàn toàn. Đối với sơn xe nó rất là bóng. Nếu mà để bóng hoàn toàn với sơn xe đó, chúng ta kéo cái này lên 100% luôn. Rất là đẹp, bạn thấy không? Cực kỳ đẹp. Cái vật liệu này mình thấy đẹp. Sử dụng trong những cái model xe cũng được, hay là bạn có thể sử dụng cái vật liệu này ở một số cái vật liệu trong nội thất cũng được. Mình thấy cũng rất là đẹp. Cực kỳ đẹp, quá trời đẹp luôn. Bạn sử dụng cho một số cái vật liệu trang trí trong nội thất cũng được, đẹp mà. Nó có một cái hay đó là cái độ bóng cái vật liệu cái màu nó sẽ các cái chỗ nó đổi màu đậm nhạt khác nhau. Màu thì một loại, nhưng mà bạn thấy không, nó đậm nhạt nó khác nhau này. Cái này là một cái hay của nó. Màu mận đỏ này đúng đẹp. Cái specular này bạn kéo lên 100 luôn. Tại vì vật liệu xe mà sơn bóng mà, lúc nào nó cũng bạn chiếu cho 75 cũng được, 100 cũng được. Nhưng mà ở đây mình kéo tùy bạn thôi. Mình thì thích kéo cho nó bóng lón luôn, thì mình kéo lên 100. Còn thôi bạn để 75, chả sao cả. Mình để 100 luôn nha. Đây là vật liệu mình hiểu như là vật liệu nhựa. Thân xe quả nhựa đi, nó phủ một cái lớp như vậy. Rồi đây là vật liệu sơn phủ của xe thôi. Nhớ là chọn cái này Clear Coat này. Còn nếu mà nó nhám thì bạn giảm nó xuống. Ví dụ bạn giảm nó xuống 30 đi, 20 đi. Nhám thì bạn đưa cái này về 50 thôi. Chứ nhám mà nó có phản chiếu mạnh tới mức như vậy. Đây là vật liệu
Sơn không có bóng này, nó vẫn hơi bóng luôn. Chúng ta nó cho 30 đi. Nhám này nó như vậy thôi. Nếu mà sơn nhựa mình cho bằng vỏ nhựa mà thành nhám, nhựa mà nhám như vậy thôi. Giảm nó xuống 30 là nó không đẹp rồi. Mình thấy vẫn đẹp mà, cái gì đâu. Rồi mình tăng lại bóng nha, tăng cái này lên luôn. Rồi nếu như mà mình cho nó là vỏ kim loại đi thì mình tăng cái Metallic lên một xíu, tùy bạn nha, tùy bạn muốn hướng đến cái vật liệu nào nha. Thì nó không có thể như inox được. Metallic thì mình tăng còn cỡ 30 tới 50 thôi. Ví dụ như mình tăng 30 thì cái màu đó bạn thấy không, cái màu nó sẽ sậm lại liền. Màu của nó sẽ sậm liền. Tăng nó 30 nha, quên, tăng lên 100 là màu nó sẽ đen luôn. Tăng 100 màu đen như mình mô phỏng inox luôn. Còn đây mình tăng nó 30 thôi. 30 là rất là đẹp. Màu mận chín này, màu mận chín này. Bạn muốn nhám á, thì bạn hãy cho nó lên cỡ 20, 20, 30 gì đó. Cho nó 30 đi, rồi là nó nhám thôi. Mình mô phỏng cái vỏ mấy cái thân, cái vật liệu vỏ là bằng kim loại thôi. Bạn đưa cái này vào 100% cho nó bóng quá. Cái này á, nếu mà nhám mình cho nó 50 thôi. Nhìn nó thật hơn, nó phản chiếu không có rõ nét nữa, nhám mà. Không có bóng nữa. Rồi mình kéo lại 100%, kéo cái này lên 100%. Đó, quá đẹp luôn, quá trời đẹp. Bạn nào thích làm xe, tự mua đồ xe, thì màu của xe thì cứ vậy, muốn thì cứ vậy. Còn bạn muốn thì chuyển qua nó màu xanh đây cũng được. Rồi đẹp luôn, cực kỳ đẹp luôn. Những tông màu đậm đậm này nó đẹp, quá trời đẹp luôn. Xanh đẹp này. Mình thấy cái vật liệu sơn phủ xe này nè, nó đẹp. Bạn có thể dùng trong nội thất chứ không nhất thiết phải chỉ dùng cho xe. Bạn có thể ứng dụng rất là nhiều. Một là bạn mô phỏng kiểu là nhựa, hai là bạn mô phỏng kiểu kim loại. Tất nhiên khi bạn chọn cái vật liệu này thì bản thân phần mềm thì nó cũng sẽ tự hiểu, và nó tính toán trên bề mặt thì nó sẽ có cái độ chuyển màu nó khác nhau trên cùng một cái diện bề mặt. Cái đó thì phần mềm để tính toán. Ở đây thì mình chưa render, thành ra nhiều lúc hiển thị chưa có rõ nét, chỗ đậm chỗ nhạt. Chỗ màu này, màu ví dụ như màu xanh, ở chỗ này nó chuyển qua xanh tím một xíu, nếu mà có ánh sáng nó tác động vào. Rồi vật liệu sơn xe nó chỉ sơn phủ xe thì có vậy. Một là bạn mô phỏng nó là bề mặt nhựa, hai là bạn mô phỏng bề mặt kim loại. Kim loại thì đừng có tăng cái metallic cao quá, 30 tới 50% là được rồi. Bạn tăng lên 50% cũng được, không có vấn đề gì cả. 50% thì nó càng bóng hơn thôi, nó mang tính chất kim loại cao hơn thôi, và màu của nó sẽ sậm đi hơn nữa. Tùy bạn, nhựa hay là kim loại. Bạn muốn mô phỏng cái bề mặt của thân xe là tùy bạn. Nếu mà bóng thì bạn kéo cái specular lên 75%. Còn nếu mà nhám mờ thì bạn giảm cái specular lại về 50%. Nhựa thì bạn đưa cái metallic về không, roughness về không nếu bóng. Còn kim loại thì bạn đưa cái metallic lên 30 tới 50%. Còn cái roughness về không hay là 30%, tùy bạn nếu muốn bóng hay là muốn mờ. Rồi, vậy là cái vật liệu sơn xe Clear Coat đã là xong nha các bạn. Rồi, tiếp theo của cái buổi này thì mình sẽ nói tiếp tục về một cái vật liệu cũng rất là quan trọng trong Enscape luôn. Cái vật liệu trước mình nói là vật liệu sơn xe Clear Coat, còn vật liệu bây giờ đây mình nói là vật liệu phát sáng. Vật liệu phát sáng mình làm cũng rất là nhiều của cho bóng đèn. Thì để làm vật liệu phát sáng thì như thế nào? Mình lấy cái đèn downlight
mẫu nha. Ví dụ như mình chọn cái vật liệu của cái bóng đèn đây, thì đầu tiên mình chuyển nó về cái vật liệu phát sáng này để coi thử cái bố trí của các thông số nó như thế nào. Sau khi mình chuyển nó về vật liệu phát sáng rồi đó, bạn thấy không, nó sẽ phát sáng cái vùng led của bóng đèn này. Trong này thì cái phần xuyên sáng này bạn bỏ qua luôn đi. Cái phần phản xạ với cái phần high map này nó cũng không quan trọng đối với vật liệu phát sáng. Nó cũng không quan trọng. Có thể là ở khi mà bạn tắt cái nguồn sáng đi á, thì bạn có thể chỉnh cái độ phản xạ này nó lên 40-50 để cái mặt của cái bóng đèn nó bóng một xíu. Còn bình thường nếu mà nó phát sáng rồi đó thì những cái này nó không quan trọng nữa. Bạn chỉ quan tâm hai cái này thôi. Cái phần albedo thì bạn nên để màu trắng tinh nha. Cái này luôn luôn để màu trắng tinh. Albedo là gì? Là cái màu của cái màu bản thân của nó này, thì bạn nên để màu trắng để khi mà nó phát sáng thì nó không có bị pha màu lung tung. Mình thấy là đèn ánh sáng trắng hay ánh sáng vàng thì nó đều vậy, có nghĩa là cái mặt phát sáng nó đều màu trắng cả. Cho nên cái này thì bạn nên để màu trắng luôn, trừ trường hợp là đèn sợi đốt ra thôi. Đèn sợi đốt thì chút nữa mình nói. Còn cái này đèn led bình thường thì mình thấy cái màu bản thân nó đều để màu trắng. Còn đây là cái màu mà ánh sáng nó phát ra môi trường này. Đây là cái cường độ của cái ánh sáng phát ra môi trường này. Ví dụ này, mình đang để đây là màu trắng này, nó phát ánh sáng cũng màu trắng luôn. Bây giờ mình chuyển nó qua ánh sáng vàng đi, ánh sáng cam bình thường của ánh sáng màu vàng đi. Đó, bạn thấy không? Cái diện phát sáng của nó cũng bị ám màu vàng luôn. Thì nếu mà nó phát sáng ánh sáng trắng thì bạn để cái này là màu trắng là mặc định, cái này luôn luôn để màu trắng Còn cái này nếu mà ánh sáng trắng thì bạn để nó màu trắng. Còn nếu mà ánh sáng vàng thì bạn chuyển nó cái phần color của cái màu phát sáng đó này, bạn để nó màu vàng. Một là bạn để màu vàng 4K, 5K, hai là bạn để màu vàng đậm 3K, 2K, tùy bạn thôi. Đó. Rồi bạn tăng ví dụ như cái này bạn thấy nó chưa có sáng rực lắm thì bạn tăng nó lên. Đó. Một là bạn tăng mát luôn, hai là bình thường thì tùy vào nội thất thôi. Đó. Không gian sáng quá thì bạn tăng lên nhiều một chút, mà không gian nó tối thì bạn tăng cỡ 20.000 là nó cũng đủ sáng này, nó cũng đủ thể hiện được cái bóng đèn này. Vậy thôi. Thì đây là đây là cái vật liệu phát sáng mình lựa chọn cho bóng đèn. Nhớ là cái này là luôn để màu trắng, ánh sáng trắng, ánh sáng vàng thì cũng luôn nên để màu trắng. Còn cái này nếu mà ánh sáng trắng thì bạn để cho cái màu phát sáng của nó là màu trắng. Còn nếu ánh sáng vàng thì bạn chuyển cho nó những cái tông màu này, 2K, 3K hoặc là 4K, 5K tùy bạn. Thì nó vẫn ánh cái màu lên cái diện phát sáng này. Còn đây chỉ là cái nguồn sáng, cái phát sáng của cái nguồn sáng thôi. Còn thực tế trong Enscape mà để mà nó thấy rõ được cái ánh sáng, để mà làm ánh sáng cho cái bóng đèn downlight này thì thông thường chúng ta phải thêm một cái đèn spot làm cái nguồn sáng chính, trợ sáng cho nó. Nó luôn luôn sẽ có một cái đèn spot hoặc là một cái đèn IES gì cũng được, thay cái đèn spot bằng đèn IES. Thì cái này chắc mấy bạn nếu mà làm Enscape thì cũng biết thôi. Thì hôm nào vào làm nội thất thì mình sẽ làm cho các bạn, thì sẽ thấy được là những cái đèn downlight này thông thường là người ta sẽ dùng đèn spot để mà làm cái ánh sáng chính cho nó. Còn cái ánh sáng này chỉ là cái ánh sáng của cái vật liệu phát sáng này thôi. Cái ánh sáng này nó yếu lắm, nó không có đủ để phát sáng đâu. Chắc chắn là chúng ta phải dùng cái đèn spot để trợ sáng cho những dạng đèn downlight này. Thì cái đèn cái vật liệu phát sáng là nó vậy. Thì bây giờ chúng ta qua tới cái đèn sợi đốt này. Đèn sợi đốt này thì nếu mà ví dụ như đây này, đây là cái đèn downlight bạn thấy này. Thì bình thường nó vậy thôi, ánh sáng trắng, ánh sáng vàng thì nó cũng dạng vậy. Mình làm cái y chang vậy, cũng dạng vậy. Nó yếu nữa thì bạn tăng cái nguồn sáng lên 50k gì, 50.000 gì cũng được, tùy. Còn đây là cái dạng đèn sợi đốt này. Dạng này sợi đốt này thì những cái sợi bên trong này nó có thể màu trắng hay màu vàng tùy bạn. Ví dụ như cái này thì
mình đang cho nó là cái màu bản thân của nó màu vàng luôn, thì bên SketchUp nó hiện màu vàng. Nếu mà ánh sáng trắng á, thì bạn đưa nó về màu trắng này. Đưa nó về màu trắng thì nó sẽ chuyển thành cái màu trắng. Thì khi bạn tắt cái nguồn sáng đi thì nó cũng là màu trắng. Còn đây là ánh sáng trắng thì bạn đưa cái này về màu trắng luôn. Còn nếu mà ánh sáng vàng thì bạn để cái này màu trắng cũng được. Bạn kéo cái này về pha này màu vàng. Pha nó màu vàng. Mình ẩn cái này đi nha. Thì cái này là mình dùng để làm cái nguồn sáng cho cái đèn sợi đốt này. Còn bình thường thì nó như thế này. Ánh sáng vàng thì cái những đèn sợi đốt này thì nó có màu vàng. Bạn tăng cái này lên. Muốn thì tăng lên, không muốn thì giảm lại tùy bạn. Để 50k cũng được, 100k cũng được. Thì khi mà mình kéo cái volume cái quần sáng lên đó, thì mình mới thấy được chi tiết. Bạn nhớ là cái này màu trắng, cái màu bản thân của nó màu trắng. Còn cái màu phát sáng này bạn muốn sáng, bạn muốn vàng hay là trắng gì cũng được. Nhưng mà nếu mà ánh sáng trắng á, thì cái đèn trợ sáng, cái đèn Enscape trợ sáng Xibia nó thì cũng nên để màu ánh sáng trắng. Còn nếu mà phát sáng mà vàng á, thì cái đèn Xibia cũng nên để là màu vàng. Còn cái màu này á, nếu bạn muốn kỹ á, bạn muốn làm giống như thực tế như thế này á, mà những cái đèn sợi đốt này bên trong á, nó màu vàng á, thì bạn chuyển cho nó màu bản thân của nó về luôn màu vàng cũng được, không sao, không biết gì cả. Nhưng mà vàng là vàng đều nha. Cái này vàng chứ không phải cái này vàng á. Cái này màu vàng bạn để rồi cái màu, hai cái màu này nó dùng màu vàng, cái này màu xanh là không nên. Mình khuyên là không nên, cho nó đậm xuống xíu đó, rồi vậy đó. Mấy cái này bỏ qua, chỉ quan tâm hai cái này thôi. Nếu ánh sáng trắng á, thì đưa hai cái này vào màu trắng luôn. Còn ánh sáng vàng á, thì bạn đưa cái này về chắc chắn là phải màu vàng. Còn cái này màu trắng màu vàng gì cũng được. Nhưng mà nếu như cái đèn thực tế mà những cái sợi đốt của nó màu vàng á, thì bạn chuyển cái này về màu vàng. Sau khi mà bạn thiết lập cái này xong á, thì bạn dùng cái đèn Xibia để bạn làm cái nguồn sáng, ánh sáng cho nó. Bạn di chuyển sao, bạn kéo và bạn kéo lại, bạn tăng giảm cái đường kính làm sao mà cái vệt bóng đổ như bạn mong muốn là được. Bạn muốn nó đậm hay bạn muốn nó mờ. Ví dụ như nó đậm quá thì bạn có thể tăng cái bán kính của cái này lên xíu, 0.2, 0.3. Còn nếu bạn muốn nó nét thì bạn giảm xuống về 0. Cái này thì tùy bạn. Còn cái bóng sợi, cái thủy tinh này thì mình vật liệu thì mình nói ở bài trước rồi, nó cũng giống như vật liệu thủy tinh trong nhà bình thường thôi. Thì mỗi loại đèn á, thì có dùng những cái đèn trợ sáng mặc định của Enscape trợ sáng khác nhau. Đèn Xibia, Spot, đèn Light, Rectangle hay là đèn Disc tùy bạn. Ví dụ như cái đèn sợi đốt này á, thì thông thường mình dùng đèn Xibia để làm cái nguồn sáng cho nó. Còn cái vật liệu phát sáng này á, nó phát ra ánh sáng nó rất là thấp, không có dùng làm ánh sáng chính được, là chắc chắn là chúng ta phải dùng những cái đèn của Enscape để làm cái nguồn sáng cho nó. Ví dụ như cái đèn downlight này thì mình dùng đèn Spot, đèn hình chóp hoặc là đèn IES. Còn cái đèn này thì mình dùng cái đèn Xibia. Còn những cái đèn H ở trần thì chúng ta dùng đèn Rectangle. Nó kiểu như vậy. Mình nói lại về cái vật liệu phát sáng. Những thông số này thì chúng ta bỏ qua, chúng ta quan tâm hai cái này. Nếu mà ánh sáng trắng chúng ta đưa về hai cái này màu trắng hết. Bình thường là màu trắng hết. Còn cái cường độ phát sáng này bạn tăng lên làm sao mà bạn cảm thấy nó thực tế là được. Ví dụ mặc định của nó 5.000, bạn có thể tăng lên 50.000, 20.000 hay là 100.000 đều được. Miễn sao mà khi bạn render bạn thấy nguồn sáng của nó đừng có quá chói là được. Ví dụ như cái này là được rồi này, mình cảm thấy được này. Cái này thì mình thấy nó hơi cao này, bạn có thể giảm xuống 25.000 là cũng được, không có gì hết. Cái này mình chỉ làm thử cho bạn test thôi. Còn ánh sáng vàng thì chắc chắn cái này, cái màu của cái màu phát sáng là phải là màu vàng. Bạn nhớ nha, cái đèn trợ sáng, cái đèn đây phát sáng màu gì thì cái đèn trợ sáng cũng nên là màu đó. Ví dụ như cái đèn này phát sáng là màu trắng thì cái đèn trợ sáng cũng màu của cái đèn Enscape này trợ sáng cũng phải là màu trắng. Còn nếu mà cái nguồn phát sáng mà nó phát sáng ra màu vàng thì
cái nguồn trợ sáng nó cũng lại nên là màu vàng, nó cũng phải là nên là màu vàng. Còn cái vật liệu cái màu bản thân này á, thường là để màu trắng hết, chỉ một số cái trường hợp mà đèn sợi đốt này cái màu bản thân của nó, của những cái sợi đốt nó màu vàng á, thì chúng ta chuyển cho nó màu vàng thôi. Còn lại là cứ nên để màu trắng hết, đừng có để màu xanh đỏ tím vàng, tại vì khi hai cái này mà khác màu, ví dụ cái này màu xanh, cái này màu đỏ vàng á, thì nó sẽ pha nó ra một cái màu nó hắt lên trần hay là lên những cái chó đèn á, thì nó sẽ ra những cái màu nói chung là những cái màu pha rất là khó chịu. Cho nên trắng hết, vàng là vàng hết. Còn cái này là bình thường là để màu trắng, chỉ trừ trường hợp đèn sợi đốt là để màu vàng. Nếu như cái đèn bạn yêu cầu là nó màu vàng, còn nếu đèn sợi đốt này mà cái sợi màu trắng thì bạn cũng để màu trắng luôn, màu bản thân của nó màu trắng luôn. Vậy thôi. Vật liệu phát sáng thì nó chỉ có như vậy. Chú ý chủ yếu là tập trung hai cái này thôi, nhớ là tập trung hai cái này thôi. Tăng cái cường độ lên để cho nó phát sáng trong cái môi trường nội thất, bạn thấy nó vừa đủ là được. Thứ hai nữa là chỉnh cái màu phát sáng của cái vật liệu phát sáng này, màu vàng hay là màu trắng tùy bạn. Còn cái này tốt nhất là nên để màu trắng. Rồi xong. Buổi hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nhớ hãy đăng ký kênh. Rồi chào tạm biệt các bạn.